Trước giờ mình đi quay tiếng rao rồi show diễn cuộc đời á, bà con thấy cái mặt mình đang thùi lùi á, bữa nay mà mình da mình nó sẽ trắng một cách đột biến. Cái cảnh này nhớ hồi xưa là tham gia làm cái bản tin thế giới này, tin tiếng Anh lúc nào cũng phải đánh một lớp phấn lên. Hồi xưa là Coleman tự làm luôn. Ồ, chứ phấn ướt hả? Dạ không, có em dưỡng da. Dưỡng hả? Thôi da anh đâu có gì đâu nữa dưỡng. Cho nó tới bến luôn. Xưa xài phấn dỗm không luôn á. Nhưng mà mặt nó vẫn không bị bong tróc. Tại mặt dày quá. Em tên gì? Dạ em tên Thanh à. Thanh. Dạ. Bữa nay Tài quay show trong studio. Dạ, cái show này làm trong studio bà con cô bác ơi. Dạ, thưa quý khán giả là show này làm trong studio cho nên là phải make up kỹ chứ không lên là nó bị tái, mặt nó tái, nó tím tái, nói chung là coi chừng làm sao cái mặt tôi giống như hát bội luôn, chết luôn. Tự nhiên nha. Đừng cho anh trắng quá nó cũng không. Huyền thoại là mấy người kia chứ không phải anh, là đừng lộn. Mình là ăn ké huyền thoại. Sắp tới sẽ có một chương trình mới ăn ké huyền thoại. Người ta kêu là dấu ấn huyền thoại, còn cái này là ăn ké huyền thoại. Trong khi chờ đợi ra mở karaoke hát chơi. Huy đừng có sợ quay áp sát á, từ lúc có những cái mà vô sát rồi vô ra. Đúng rồi. Đúng rồi, đó, ta thấy vậy đó. Thấy cái da mặt anh nó lủng bao nhiêu lỗ rồi không? Nó phải rỗ. Rồi nó nám, tùm lum tà la rồi. Không phải mốt cái mình xài một cái sản phẩm nào kem dưỡng da đó mình mất vết nám rồi. Dạ. Chào chị Hân. Ủa mấy giờ cô tới vậy? Dạ 1:30. Giờ tôi mới 12 mà chưa 12 giờ nè, cho tôi lên sớm gì trời. Dạ 1 giờ là bé Lâm tới rồi. Lâm với lại Bé Lâm. Lâm Hải Đồ. Chú Thanh Hải Đồ. Vậy đi. Mặt cái gì vậy? Rồi vậy đó. Đâu mang đôi giày trắng nó như đẹp hả? Dạ. Thảy đôi giày. Lâu lắm rồi cũng không mang giày. Dạ mang dép không à. Dạ đôi giày mang cũng lâu lắm rồi, cũng 5 năm rồi. Tại vì ít mang quá nó không có hư. Ví dụ nha. Đặc biệt phải
chưa? Đẹp đẹp. Không quen với này các bạn. Đó, đơn giản nghe nhìn trẻ trung nhẹ nhàng. Người ta huyền thoại, người ta mới gái mà mình ăn kéo huyền thoại vậy rồi. Có cái cùi chỏ này nữa nè. Là chú cũng không có cài, nếu mà cài cái bụng nó thích. Dạ áo vest này ở bên Comment Fashion 4507 Hai Bà Trưng, phường Võ Thị Sáu, quận 3 nha bà con. Mọi người thông cảm nhưng mà tôi bán hàng chuyên nghiệp quá rồi, nên là giờ phải mở miệng ra là lúc nào cũng hàng hóa địa chỉ. Em Dũng rồi đúng không? Dạ. Thôi đừng. Dạ. Xin lỗi nha. Dạ. Nhà mua em cũng có sẵn rồi. Nói đùa chứ đẹp. Rồi, chốt đi, bộ này đi. Rồi. Đó. Cái bụng hơi bự. Dạ. Tóm lại là em bụng hơi bự cho nên là em ngại bỏ vô quần là vậy. Dạ. Nhưng mà lên hình trên hình chắc phải bỏ vô quần rồi. Nhưng mà mốt có những bộ mà mình không bỏ vô được thì sao? Thì phải bỏ ra ngoài. Bây giờ bộ này cứ bỏ vô thôi quần thử nha, rồi mọi người chơi xí nha. Trời ơi, lâu ngày tôi đóng bộ nội ơi. Mấy cái này nó dòm lắm, như nó chưa giờ nó thấy mình đẹp trai như vậy. Trời ơi trời. Đóng bộ lên, ôi quên, sợ quên chưa cà phê ma túy. Xin chào quý vị. Ô, dạ, chào chị. Hôm nay cô quen đẹp ghê, lên đồ đẹp quá ha. Dạ, được không chị? Quá đẹp. Tôi nói cho tính cho em bận mấy cái đồ nó già quá. Không, cái này là Nhẹ nhàng vậy được hả chị? Dạ. Hello em. Dạ. Dạ, đang trong đó. Bịch đẹp dễ sợ luôn. Đúng rồi Dũng. Ngồi đây hả con? Dạ, cô ngồi đây là cô. Ok. Hello em. Nói tóm lại là mình cũng rất là khớp nha. Bữa nay tôi rung lắm đó. Đúng rồi, ba đôi giày. Nhưng mà hơi bé quá đúng giờ hả? Chuyên nghiệp mà. Rồi, Đây nó vừa nghiến giờ. Chào cô. chào em. Con quá. Cũng cảm ơn là Tào Tháo mấy bữa nay dí mình á, cho nên là mình bụng mình nó xuống hẳn luôn. Dạ, bữa nay mấy này bị rối loạn tiêu hóa, bị Tào Tháo dí quá. Dạ, nhờ vậy nên bụng nó thon lại, chứ mấy bữa là cái bụng vậy nè. Trời ơi, tướng mình mà nhom vậy cũng được quá ha, nó không đến nổi nè. Không, căng lắm. Cái bộ đồ vest cho em là thôi. Dạ đúng rồi. Rồi thôi mình ra mình chụp hình đi ha, để cho dạ. Cho cô. Anh bộ này trước đúng không? Rồi sau đó bộ đó. Mời từ từ. Dạ. Dạ 15 tháng 5 là sẽ ngày 5 tháng 5 năm 2021 sẽ là tập đầu tiên của Dấu Ấn Huyền Thoại. 12 Giờ lại một tuần hả? Dạ rồi. Số diễn cuộc đời tăng thêm một tập. Cho nên là tập đầu tiên của Dấu Ấn Huyền Thoại sẽ dời một tuần, tức là 12 tháng 5 năm 2021. Và tập đầu tiên là nghệ sĩ nhân dân Bạch Tuyết, cải lương chi bảo. Giấu đâu để không biết. Nhiên về phía này giống cái hình của nàng đưa lại nhiên về phía này. Đưa chảnh coi. Rồi. Ok, 1, 2, 3.
Rồi mấy xong rồi anh ơi, khi nào anh xong thì biết ơn em. Thôi anh cứ nói đi, rồi tụi em cứ bấm xả sụt đi là nó vô hả? Dạ. Không, cái máy chính luôn, bấm luôn. Rồi biết ơn ra đi. Để anh kiếm chỗ anh nhét, lát anh móc anh coi lại. Rồi ok, tất cả chuẩn bị. Anh Điền chuẩn bị. Rồi tự tin lên nha. Rồi mấy dậy. 3, 2, 1, bắt đầu. Làm sao? Dạ em xin lỗi anh, cái chỗ nhạc nó hơi lát. Rồi mình lại nha. 3, 2, 1, bắt đầu. Kính chào quý vị và các bạn. Theo thời gian, dòng chảy âm nhạc cũng không ngừng thay đổi và phát triển. Và chúng ta ngày càng có nhiều lựa chọn âm nhạc hơn. Tuy vậy, vẫn có những ngôi sao âm nhạc vang bóng một thời. Sẽ có những con người vẫn sống mãi trong lòng khán giả bất chấp không gian và thời gian. Rồi. Tuy vậy, vẫn sẽ có những con người vẫn sống mãi trong lòng khán giả bất chấp không gian và thời gian. Đó có thể là những ngôi sao vang bóng một thời, những nghệ sĩ cống hiến suốt cả một đời cho nghệ thuật, những danh ca lừng lẫy, những danh ca với sự nghiệp lẫy lừng, những danh ca với sự nghiệp lẫy lừng, hay những tài năng âm nhạc đỉnh cao. Chính vì vậy mà Coleman ấp ủ. Chính vì vậy mà Coleman đã ấp ủ để xây dựng một chương trình nhằm tôn vinh những những tài danh, những nghệ sĩ vang bóng một thời, đồng thời đưa những cái tác phẩm kinh điển, những ca khúc bất hủ trở lại với khán giả, đặc biệt là khán giả trẻ. Và đó cũng chính là ý tưởng ban đầu hình thành nên dấu ấn huyền thoại. Hào quang là nhất thời, huyền thoại là mãi mãi. Hãy cùng Coleman sống lại những khoảnh khắc huy hoàng của những tài năng âm nhạc đỉnh cao tại dấu ấn huyền thoại. Rồi mình lại cái câu lại. Vì vậy nha. Thôi lại luôn từ đầu đi. Dạ, lại luôn từ đầu. Cứ anh lại từ đầu cho em lấy đường này nha. Kính thưa quý vị và các bạn, theo thời gian thì dòng chảy âm nhạc cũng luôn luôn thay đổi và phát triển không ngừng. Và ngày thì chúng ta càng có nhiều sự lựa chọn âm nhạc hơn. Tuy vậy, vẫn có những con người sống mãi với thời gian, với không gian trong lòng khán giả. Đó có thể là những ngôi sao vang bóng một thời. Đó có thể là những nghệ sĩ cả một đời cống hiến cho nghệ thuật. Đó cũng có thể là những danh ca với sự nghiệp lẫy lừng, hay những tài năng âm nhạc đỉnh cao. Chính vì vậy mà Coleman đã ấp ủ xây dựng một chương trình để nhằm tôn vinh những danh tài, những tài năng âm nhạc vang bóng một thời, đồng thời mang lại những tác phẩm kinh điển, những ca khúc bất hủ trở lại với khán giả, đặc biệt là khán giả trẻ. Và đó cũng chính là ý tưởng để Coleman bắt đầu xây dựng một chương trình mang tên Dấu ấn huyền thoại. Hào quang là nhất thời, huyền thoại là mãi mãi. Hãy cùng Coleman sống lại những khoảnh khắc huy hoàng của những tài năng âm nhạc đỉnh cao tại Dấu ấn huyền thoại. Lần 3. Rồi nội dung ok, giờ anh quay giùm em cái đoạn đi ra, xong rồi ngồi xuống thật ngầu. Không, anh muốn nói nữa được không? Để anh nói nữa hả? Cho anh nói lần nữa đi. Rồi. Hồi nãy cái cuối đen hay á nha. Thì hay rồi, lắm thì giờ làm lại. Dạ. Cứ làm 1-2 cái đi cho nó Dạ rồi, ok. Rồi ngồi đẹp nha. đẹp gì nữa vậy thôi chứ. Rồi. Rồi mấy đang chạy luôn rồi. 3, 2, 1, bắt đầu. Kính thưa quý vị khán giả, theo thời gian, dòng chảy âm nhạc cũng thay đổi và phát triển không ngừng. Và chúng ta ngày càng có nhiều lựa chọn âm nhạc hơn. Tuy vậy, vẫn có những tên tuổi, vẫn có những con người sống mãi trong lòng khán giả. Tuy vậy, vẫn có những
Những con người sống mãi trong lòng khán giả bất chấp không gian. Đúng rồi. Anh ơi ngồi thẳng lên chút xíu hơn rồi. Rồi, ok. Rồi. Như vậy. Tới luôn, làm lại. Làm lại. Kính thưa quý vị các bạn. Dạ quý vị các bạn đang xem hậu trường á, mọi người thấy đó, nói mà không có kịch bản nó dễ lắm, còn kịch bản là vô mình phải thuộc á, mình khó lắm luôn á. Rồi bây giờ mình giả bộ mình không thuộc gì hết nè. Kính thưa quý vị khán giả, theo thời gian, dòng chảy âm nhạc luôn luôn thay đổi và phát triển không ngừng. Và chúng ta ngày càng có nhiều lựa chọn âm nhạc hơn. Tuy vậy, vẫn sẽ có những tên tuổi, những con người sống mãi trong lòng khán giả bất chấp thời gian và không gian. Họ có thể là những ngôi sao vang bóng một thời. Họ có thể là những nghệ sĩ cống hiến cả cuộc đời dành cho nghệ thuật. Họ có thể là những danh ca với một sự nghiệp vô cùng lẫy lừng trong quá khứ. Hoặc họ có thể là những tài năng âm nhạc đỉnh cao. Chính vì vậy mà Colorman đã không ngừng ấp ủ xây dựng một chương trình nhằm tôn vinh những tên tuổi, những tài năng âm nhạc vang bóng một thời, đồng thời mang lại những tác phẩm kinh điển, những ca khúc bất hủ trở lại với khán giả, đặc biệt là khán giả trẻ ngày nay. Và đó cũng chính là ý tưởng khởi thủy đã làm nên dấu ấn huyền thoại. Thưa quý vị và các bạn, hào quang là nhất thời, huyền thoại là mãi mãi. Hãy cùng Colorman sống lại những khoảnh khắc vinh quang của những tên tuổi, những tài năng vang bóng một thời tại dấu ấn huyền thoại. Ok, rồi bây giờ em cứ sợ cái tay anh dấu ấn huyền thoại nha. Anh đưa ra trước giống như mình thường anh chụp hình đó nha. Tại dấu ấn huyền thoại. Đúng rồi. Rồi, ok. Rồi, 3, 2, 1, nói. Hào quang là nhất thời, huyền thoại là mãi mãi. Hãy cùng Colorman sống lại những khoảnh khắc huy hoàng của những tên tuổi, những nghệ sĩ vang bóng một thời tại dấu ấn huyền thoại. Quá ok. Rồi bây giờ mình quay cảnh Liên Đan ngồi xuống thật ngầu nha anh nha. Được không? Giống như đang chuẩn bị đi toilet đúng không? Rồi mình chuẩn bị quay một cú máy dài nha. Nhạc. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Dấu ấn huyền thoại The Legends. Chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông và giải trí Điền Quân thực hiện với sự đồng hành của Colorman Fashion. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Dấu ấn huyền thoại gì? Slogan đó. À, có slogan hả? Tại này làm thêm luôn chứ tụi em chưa nói mà. Hào quang là nhất thời, huyền thoại mãi mãi nè. Thôi anh chào đầu lại đi, nhưng mà hùng hồn hơn chút, nó đang buồn quá à. Anh đứng đó, anh nói thôi. Cái khúc đi nói được rồi. Rồi, ok. Giờ anh sẽ nói lại câu chào nè. Nói hết luôn không? Nói hết luôn. Tới huyền thoại là mãi mãi luôn nha. Rồi. Có ông bà Trương Cơ, Nguyễn Thị Năm đang ngồi kìa. Rồi, để xong, bái dậy, 3, 2, 1, nói. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Dấu ấn huyền thoại The Legends. Kính thưa quý vị và các bạn, chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông và giải trí Điền Quân thực hiện với sự đồng hành của Colorman Fashion.
Chương trình Dấu ấn huyền thoại được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Dấu ấn huyền thoại, hào quang là nhất thời, huyền thoại là mãi mãi. Rồi anh Điền sau, anh Điền nghỉ mệt giùm em chút. Nghỉ mệt. Rồi em ơi, cho khán giả vô ổn định chị cảm ơn. Dạ chỉ còn khoảng ít phút nữa thôi thì chương trình Dấu ấn huyền thoại sẽ diễn ra. Trước đó quý vị các bạn cũng thấy đó là những cái phần mà opening rồi dạo đầu của tất cả các chương trình đều như thế. Intro mà ở đây là các thuật ngữ chuyên môn gọi là intro. Lần đầu tiên mà Coleman làm một chương trình trong studio cho nên là cũng hơi khúc khớp. Và bà con thấy coi được không? Dạ nếu coi được mốt bà con ủng hộ nha. Coi chừng làm show này xong lại nhận show được đi dẫn chương trình trở lại chắc chết. Trước mắt quý khán giả đó là nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải. Hôm nay anh Thanh Hải sẽ có những cái tiết mục để đệm cho chị Bạch Tuyết. Không cái này đó, anh không sao đâu, cái này đó. Chú muốn cái dây guitar ghim vô đó luôn. Là lát chú vừa đánh cái ọt vừa đánh cái guitar luôn hả? Hai cây thôi, hôm nay chú đánh 2 cây hả? Dạ 2 cây. Có ngày mai thì có thêm. Kiểm tra lại một thôi, kiểm tra lại một thôi. Ngày mai chú cũng đánh luôn. Chào cô Hằng chú đánh luôn. Ồ. Chưa thấy luôn. Chú mở volume đàn thì chú. Rồi mở rồi, 50 nha chú, 50 thôi. Có tiếng hiệu đây. Chú có tiếng hiệu đây. Dạ, chào chị. Ôi dạ chào cô. Dạ. Hôm nay là có rất nhiều khán giả cao tuổi, có rất nhiều khán giả cao tuổi. Dạ, cô năm nay 72. Cô 72, dạ. Có khán giả, cô cũng có rất nhiều khán giả trẻ tuổi nữa nha. Dạ. Dạ, chương trình mới, dạ. Nay tập đầu tiên. Dạ. Miri chỉ dạ chỉ cho anh khán giả dạ. Mình khán giả đeo 2 cái sticker là của mình đây. Ok rồi. 2 người thôi. 3 người chật. Đây có một khán giả thường trực đây nè, họ phỏng vấn khán giả này. Wow. Rồi đi qua luôn em. Dạ xin lỗi chị, em thấy chị rất quen. Áo vàng ơi, bé áo vàng. Dạ trước không biết là thấy chị chương trình nào của Coleman chị cũng xuất hiện hết. Em là fan cuồng của Coleman anh. Phải đi sớm mà dạ. cho ngồi, thôi là không có cho ngồi. Dạ. Với lại cũng xin phép thưa với chị là chương trình này không có nhận ủng hộ với quyên góp bằng tiền mặt nha. Dạ, các nhân vật không nhận. Dạ, nhận. Người dẫn chương trình thì nhận. Dạ, để em chuyển lời lại cho Mạnh Thường Quân. Để cô ra đi luôn đi. Ông gì? Ông bà Trương Cơ và... Anh Khương tới rồi hả? Cứ vô trường gì nữa, ở trường phải có gì quay chứ. Tôi quay cái không khí vậy được rồi. Dạ kính thưa quý khán giả thì một lần nữa xin gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả yêu thương, ủng hộ các chương trình của Coleman làm. Rất nhiều khán giả hỏi là chương trình này bây giờ muốn ủng hộ nghệ sĩ thì bằng cách nào? Dạ thì hôm nay mình cũng xin thưa lại với khán giả một lần nữa, ở đây cũng là một Mạnh Thường Quân, đại diện của cả một gia đình Mạnh Thường Quân luôn, dạ, của ông bà Trương Cơ, Nguyễn Thị Năm. Nhưng mà riêng với chương trình Dấu ấn huyền thoại này thì Coleman xin phép là không nhận một cái sự ủng hộ đóng góp nào bằng tiền mặt hết, bởi vì các nhân vật của chúng tôi thì hầu hết là đều là những cái
có thể nói là huyền thoại, có thể nói là những cái cây đại thụ, rồi có thể là họ là những cái nghệ sĩ tài năng lừng lẫy vang bóng một thời, và hầu hết họ thì họ chỉ nói là làm được một chương trình này để họ được trở lại sân khấu, đó là cái hạnh phúc lớn lao rồi. Tất cả họ đều mong là đều gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả yêu thương ủng hộ, nhưng mà hầu hết là họ rất là tự trọng và họ không có muốn nhận một cái sự đóng góp ủng hộ nào cả. Có điều là nếu như quý vị các bạn yêu thích và muốn những cái giọng ca này, muốn những cái nghệ sĩ huyền thoại này trở lại, thì Colorman đang nghĩ ra một ý tưởng sau chương trình Dấu Ấn Huyền Thoại. Thì mình mỗi một tháng mình sẽ làm một cái live show của chị Bạch Tuyết, live show của anh Thanh Tuấn, live show của anh Đình Văn, live show của chị Bảo Yến. Chị Bảo Yến đang có một cái nguyện vọng là muốn hát chung với anh Tuấn Ngọc, thì mình nghĩ đó cũng là một cái ý tưởng rất là hay. Thì tổ chức một cái live show như vậy khoảng 90 phút hoặc là 1 tiếng thôi, 60 phút ở một cái sân khấu mà mình nghĩ là một cái không phải sân khấu kitchen, mà mình sẽ tổ chức ở một cái nhà hát nho nhỏ mini thôi. Cho tí đèn đi. Cho tí đèn. Đèn đi em ơi. Cho tí đèn, đang livestream. Cho tí đèn. Đang livestream. Vẫn sáng, anh vẫn sáng. Vẫn đẹp trai. Sáng trưng. Sáng trưng luôn. Dạ, thì đó, ý tưởng của Colorman là vậy. Cho nên nếu quý vị các bạn hãy để dành tiền đó để chuẩn bị mình mua vé để đi xem các livestream, các cái live show đó của các cái nghệ sĩ huyền thoại của chúng ta, của các cái ngôi sao một thời như là lẫy lừng trên sân khấu. Một cái điều nữa mà cũng muốn chia sẻ với quý vị các bạn, bởi vì có một số khán giả cũng nói Colorman là Colorman thậm xưng quá, dùng cái từ huyền thoại nghe nó lớn lao quá. Ngọc Sơn sao là huyền thoại được, hay là ngay cả anh Đình Văn làm sao là huyền thoại được. Dạ, cái này mình cũng xin có trình bày cái quan điểm riêng của Colorman. Dạ, với chúng ta thì thần tượng với một ai đó thì người đó là huyền thoại. Dạ, có thể là với một số khán giả lớn tuổi hay một số khán giả thì có thể bạn không thích anh Ngọc Sơn, nhưng mà với một rất đông đảo khán giả khác họ thích anh Ngọc Sơn, thì với họ anh Ngọc Sơn chính là thần tượng, chính là huyền thoại. Dạ. Mình nghĩ là âm nhạc nó cũng giống như món ăn vậy đó, nó cũng giống như là ẩm thực vậy. Mỗi người một khẩu vị, và đương nhiên chúng ta sẽ thần thánh hóa hay là thần tượng hóa một cái nghệ sĩ nào đó trong lòng chúng ta. Cái điều đó là rất là bình thường. Và ở đây thì Colorman cũng muốn là dùng cái từ dấu ấn huyền thoại, bởi vì đại đa số trong số những cái nhân vật của chúng tôi đều là những cái người đã cống hiến, có những cái cống hiến và đã gắn bó với âm nhạc rất là lâu. Mình nghĩ trung bình ngay cả những nghệ sĩ trẻ như cỡ anh Đình Văn hay là anh Ngọc Sơn. Ngọc Sơn năm nay mới năm mấy thôi, hoặc là chị Hải Phượng đàn tranh chẳng hạn, là họ chưa tới 60, họ vẫn là U60 thôi, mới năm mấy tuổi, thì mọi cống hiến của họ đối với cái âm nhạc, đối với cái làng âm nhạc và giải trí của Việt Nam thực sự là phải nói là vô cùng lớn. Thì ý nghĩa của cái huyền thoại, của cái dấu ấn huyền thoại là như vậy thôi bà con. Và nó không có lớn lao quá, lớn lao to tát, nhưng mà mình tin chắc rằng 20 năm nữa thì chị Hải Phượng chắc chắn sẽ là huyền thoại. 20 năm nữa thì đâu đó chúng ta muốn nghe lại tình cha ấm áp như vầng thái dương, cũng đâu có ở đâu nghe được. Hoặc là chúng ta muốn nghe lại Thành phố tôi yêu, những cái bài ca, những cái ca khúc bất hủ với những giọng ca phải nói là bất hủ, vượt thời gian, vượt không gian, thì mình tin chắc rằng 10 năm nữa, 20 năm nữa chưa chắc là chúng ta sẽ có được. Và đây là con đường để đến với những huyền thoại sau này. Và mình muốn mong lại để làm cái gì đó, bởi vì nó quá đẹp, vì cái sự đam mê, tình yêu âm nhạc của họ, sự cống hiến của họ gắn bó với nghệ thuật, với âm nhạc nói riêng, nó là phải nói là một cái điều mà chúng ta rất đáng trân trọng, đúng không quý vị các bạn? Dạ, thậm xưng một chút xíu, dạ cũng có đó, nhưng mà thực sự cái mục đích mình đặt cái tên đó nó không phải là cố tình thậm xưng, mà chỉ vì mình, đối với mình nghĩ rằng trong lòng ai đó đây là những huyền thoại trong lòng của họ. Có khán giả hỏi là giờ phát sóng chứ giờ kính thưa quý vị khán giả, là giờ phát sóng chính thức của chương trình này là vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7, bắt đầu từ ngày 12 tháng 5. Ngày 12 tháng 5. Dạ, như vậy là chúng ta chỉ còn có
1 tháng nữa thôi. Ngày hôm nay là ngày 12 tháng 4 thì đúng 1 tháng nữa là chương trình này sẽ lên sóng trên HTV7 vào tối thứ Tư hàng tuần 20 giờ 35 phút. Và cũng xin thưa với quý khán giả là hầu hết các chương trình của Colorman thì thường mình livestream rất là dài, nhưng chương trình này mình chỉ livestream cái phần mở đầu thôi. Bởi vì mình sẽ dành toàn bộ cái phần biểu diễn rất là đặc sắc của những cái ngôi sao một thời vang bóng, của những nghệ sĩ tài danh, của những huyền thoại, những cái thần tượng của chúng ta để dành trong cái chương trình này, tập full đầy đủ của Dấu ấn huyền thoại. Ở đây có một bạn trẻ nè, mình chắc chắn là bạn này đăng ký nè. Chào bạn. Chào con. Chào anh. Em đăng ký chương trình từ đâu? Dạ em đăng ký trên fanpage của chương trình đó, em có thấy trên fanpage thì em đăng ký luôn. Em năm nay nhiêu tuổi? Anh thấy em trẻ quá. Dạ năm nay em 24 tuổi. 24 tuổi mà thích những chương trình của mấy người lớn tuổi giống anh hả? Dạ đúng rồi, thì nói chung là hay thì mình thích. Dạ. Em thích cải lương và những cái chương trình mà về văn hóa nghệ thuật thế này thì em thấy là em đăng ký liền. Dạ. Dạ. Dạ đó quý vị các bạn thân mến, không chỉ có những cái khán giả mà già cái luống tuổi U60 như mình hay U70 như ông anh mình, mà có những bạn trẻ năm nay mới có 24 tuổi mà rất yêu thích nghệ thuật cải lương nói riêng và cái âm nhạc dân tộc nói chung. Và bạn đã đến đây để tham gia thì mình hy vọng rằng những cái chương trình như vậy sẽ giúp chúng ta lan tỏa được những cái giá trị của dân tộc Việt Nam mình. Dạ. Đây mẹ em hả? Dạ không ạ. Dạ, chào cô. Dạ, cô biết chương trình này từ đâu cô? Coi trên Facebook. Cô coi trên Facebook hả? Dạ. Rồi xong cô tự đăng ký hả? Hay là có con cái gì đăng ký cho cô không? Dạ. Cô đâu biết em ha? Dạ, coi fan của sếp mà. Dạ cô phải chịu kiên nhẫn từ hồi 12 giờ cho tới giờ. Dạ, mới chịu kiên nhẫn ngồi từ 12 giờ tới giờ. Dạ. Nhưng mà tất cả sự kiên nhẫn nó sẽ được đền đáp cô ha. Dạ. Là một cái chương trình này nó mệt chị á. Dạ, nó phải chuẩn bị tất cả mọi thứ. Dạ. Cảm phục Colorman làm việc kinh khủng luôn. Dạ, cảm ơn cô. Dạ, chương trình này thật sự áp lực tại vì các nghệ sĩ mình đều là các nghệ sĩ lớn. Dạ. Mai cô có đi coi nữa không? Dạ. Đình Văn. Dạ, Đình Văn. Cô thích Đình Văn hả? Dạ. Ngày mai như là Thanh Tuấn với Thanh Hằng đúng không? Ngày mai là Thanh Tuấn với Thanh Hằng, dạ cũng hay. Dạ, cảm ơn cô. Kiếm bạn trẻ hỏi mới vui. Xin lỗi anh, thấy anh quen. Đây bạn trẻ nè. Dạ xin lỗi. Chào con. Con đăng ký, con biết chương trình từ đâu? Dạ mình biết hả? Chú nghĩ rằng là những chương trình này thì thường dành cho người lớn tuổi á. Con còn trẻ quá mà con thích những cái thể loại này hả? Coi cũng với ông bà. Vậy hả? Con cũng theo dõi trên kênh của chú hả? Kênh của chú nghĩ là người lớn tuổi không mà đâu nghĩ là mấy bạn trẻ thích đâu. Rồi đây cũng một bạn trẻ nè. Con năm nay nhiêu tuổi? Dạ con 23. 23 tuổi hả? Con cũng thích nghe ca cổ hả? Mê lắm hả? Con quê ở đâu? Dạ con quê ở Long Xuyên. Quê Long Xuyên. Con lên đây đi học. Con học lớp mấy? Dạ con học năm cuối đại học y dược. Năm cuối đại học y dược. Nhìn con nhí quá, chú tưởng con mới đi học đại học năm nhất. Dạ. Con học ở đâu? Đi Lao rồi hả? Thôi quý vị các bạn thân mến, chúng ta đang lắng nghe cái tiếng đàn của nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải. Gần 12 giờ khuya bên Seattle rồi anh Colorman ơi. Cảm ơn Bảo Phạm nha.
nói nghe này. Là vì cái thế này là về chìa khóa này là vì mấy em âm thanh hơi bị sai ở cái chỗ là cái này lớn hơn cái này nhiều quá. Nó vậy ha. Cái này mới là chính nhá. Con hiểu rồi chú. Rồi ok vậy. Có rồi. Đây là canh này nọ chứ thu sẵn. Đúng rồi, thu sẵn cho bạn hết rồi. Guitar phải lớn hơn ọt. Ok. Thì mấy bạn con sẽ đạn sát vô. Rồi bây giờ đẩy em xong rồi này. Dạ quý vị các bạn thân mến, thì mình cũng nếu quý vị các bạn mà yêu thích nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải, mình cũng nhận được rất nhiều ý kiến của quý bà con cô bác là muốn làm cho nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải một tập. Và nếu quý vị các bạn yêu thích thật sự thì quý vị các bạn để thêm nhiều comment để cho Coleman cùng với ban biên tập mình suy nghĩ nha. Chắc là mình sẽ nghĩ cũng sẽ làm cho cho anh Thanh Hải một tập. Nhưng mà cũng đang chờ nhận được rất nhiều ý kiến của quý khán giả nha. Dạ rồi quý khán giả thân mến, chút xíu nữa thì mình sẽ ghi hình thêm một đoạn nữa, một cái đoạn nho nhỏ trong cái phần talk show của Coleman với chị Bạch Tuyết. Rồi dạ thêm một trích đoạn ngắn biểu diễn của chị, vì mình không có phải để dành tất cả những cái tinh hoa của chương trình dành cho một cái tập đầy đủ của Dấu ấn huyền thoại, nên mong quý vị các bạn không thông cảm. Và có lẽ là Coleman cũng sẽ không có chào tạm biệt quý vị khi khép lại cái video này, cho nên mình xin phép chào quý khán giả ở tại video này luôn nha. Xin chào tạm biệt quý khán giả. Và một lần nữa thì cũng xin nhắc lại là chương trình Dấu ấn huyền thoại xin phép cảm ơn tất cả quý mạnh thường quân yêu thương ủng hộ, nhưng mà Coleman không có thể nhận không thể nhận cái tiền ủng hộ quyên góp của quý khán giả giống như chương trình Show diễn cuộc đời hoặc là Tiếng Rao được, bởi vì các nghệ sĩ của chúng tôi họ rất là tự trọng và họ rất là sĩ diện, bởi vì tất cả họ đều là những nghệ sĩ lớn, và với Dấu ấn huyền thoại đó là niềm hạnh phúc họ được trở lại với sân khấu, trở lại với khán giả thân thương. Và nếu như quý vị các bạn yêu thương những cái nghệ sĩ trong Dấu ấn huyền thoại thì mọi người ủng hộ, bởi vì sắp tới thì Coleman sẽ hy vọng rằng sẽ làm một chương trình Chợ đèn chớp tắt hoài. Dạ, hy vọng rằng sẽ làm một chương trình live show mỗi tháng, mỗi một tháng thì mình làm một cái chương trình live show để dành cho một huyền thoại trở lại với quý khán giả. Chúng ta cũng biết là huyền thoại nào cũng phải tới tuổi, nói chung là cũng phải thời gian mà nó đâu có chừa một ai, nhưng mà khi mà tới một lúc nào đó thì chúng ta vẫn muốn nghe lại cái giọng ca của cô Bạch Tuyết, chúng ta vẫn muốn nghe lại giọng ca của chú Minh Vương, chúng ta vẫn muốn nghe lại giọng ca của chị Thanh Hằng, chúng ta vẫn muốn nghe lại giọng ca của anh Thanh Tuấn. Dạ, làm sao họ có thể thực hiện được một live show như giới trẻ được, khó lắm, đúng không quý vị các bạn? Nhưng mà chúng ta vẫn muốn nghe lại. Ngày hôm qua là mình lại thấy một cái tấm hình của chú Thanh Tú là nhuận điền trong gánh cỏ sông Hàn đó, chúng ta muốn lắm, thích lắm. Vậy thì hãy ủng hộ cho live show sau cái Dấu ấn huyền thoại. Coleman đang ấp ủ làm tiếp những cái live show vậy, và quý vị các bạn ủng hộ bằng cách mua vé. Dạ. Một cái chương trình như vậy mình hy vọng sẽ có 200 khách. Mình đang tìm một cái nhà hát nào nhỏ nhỏ ấm cúng để thực hiện. Quý vị các bạn thấy ý tưởng đó thế nào? Nếu hay thì ủng hộ cho Coleman nhé. Xin chào, tạm biệt.